Xin cảm ơn quý khán giả vẫn giữ làn sóng của chúng tôi để theo dõi chương trình nói chuyện cùng với ông dân biểu tiểu bang ông Travis Allen. Trong phần 1 vừa qua thì ông ta đã cho chúng ta biết về những cái công việc mà ông ta đã làm trong năm 2015 từ đầu năm cho tới bây giờ, và một trong những cái vấn đề mà ông ta tập trung đó là ngưng cái vấn đề tăng thuế tại tiểu bang California. Và ông ta trong phần 1 cho biết là chúng ta cho đến nay thì chúng ta đã có một cái số tiền thặng dư ở tại tiểu bang California lên tới 4 tỷ Mỹ Kim, và những cái đồng tiền này thì ông ta muốn sử dụng trong những cái mục đích mà để giải quyết những cái nạn kẹt xe ở tại California, cũng như là giải quyết về vấn đề thiếu nước ở tại tiểu bang này. Và ngay sau đây mời quý khán giả trở lại với chúng tôi trong phần 2 của chương trình. Coming back to you, sir. First part you already talked about stop the increasing the California taxes, but then you mentioned about the traffic in California. So now just coming back to you, just explain to us about more about how do you gonna stop increasing some of the taxes and solve the traffic problem in California? Got it. Yeah. So there's a big question that comes to the state government, which is there's bad traffic in California. Right. Then the answer is how to fix it. Right. And everyone says, well, it's going to cost money. Yeah. Right. That's how the conversation typically goes. Yes. And what we do, what the Republicans have done in California is say, we have problems. We need to fix problems, but we don't want to raise taxes or bring in new money to solve the problems. Right. And here's why. As I mentioned before, California already has the highest taxes in the country. Right. And we already take in more money in taxes than we ever have in any time in our history. So the point is why do we need to raise those taxes even further? Maybe there's a lot of money already in the budget that's not being spent well that we could get spent in a better place. Right. As you might know, the California government is the largest employer in California, and government is also the fastest growing sector of employment in California. So there's a lot that the government is trying to do and expand into. We really feel that we need to focus on the core issues like traffic, water, business climate, because that's what Californians care most about. Right, thank you sir. Và thưa quý khán giả, trở lại cùng với chương trình thì ông ta một lần nữa giải thích cho chúng ta về cái vấn đề một trong những cái vấn nạn ở tại tiểu bang California, đó là vấn đề bị kẹt xe. Và để giải quyết vấn đề này thì bằng cách nào? Ông ta là một đảng viên của Đảng Cộng Hòa tại tiểu bang California, và ông ta muốn sử dụng những cái nguồn tiền khác và hiện nay trong cái ngân sách của tiểu bang California mà những cái số tiền đó vẫn còn nằm yên đó và chưa sử dụng vào trong những cái mục đích gì, thì ông ta muốn sử dụng những cái nguồn tiền đó, Đảng Cộng Hòa muốn sử dụng những nguồn tiền đó để giải quyết cái vấn nạn về kẹt xe, chứ không phải là chúng ta phải dùng đến một cái phương cách có nghĩa là tăng thuế khiến cho cái người dân phải đóng thuế cao hơn nữa. Trong khi đó thì ông ta một lần nữa lại nhắc lại tiểu bang California là một trong những cái tiểu bang mà thuế hiện nay là cao nhất trên toàn quốc của Hoa Kỳ, cho nên là ông ta nói rằng là một trong những cái phương cách mà chúng ta đang nhắm tới đó là sử dụng những cái nguồn tiền từ những cái ngân sách mà vẫn chưa được sử dụng, vẫn còn nằm yên đó. Và hiện nay thì California là một trong tiểu bang mà có số lượng đông đảo những cái người công nhân và những cái cơ sở thương mại ở tại tiểu bang này, và ông ta nói là đó là cái điều mà ông ta rất là chú trọng, bởi vì khi mà quý vị biết là rất nhiều những cái cơ sở thương mại và rất nhiều người dân tập trung đến đây thì cái nạn mà kẹt xe và giao thông sẽ trở thành một cái phải gọi là đề tài mà chúng ta phải giải quyết. Và một lần nữa thì ông ta nhắc lại là ông ta đang cố gắng nhắm vào những cái nguồn tiền và hiện nay đang có trong ngân sách của tiểu bang, chứ không muốn tăng thuế cho người dân của California. Coming back to you, sir. So, with our traffic problem, yes, we want to do something to fix traffic, but we don't want to have to tax Californians more. Right. Now, we're not the only ones in Sacramento, unfortunately. Yeah. And the people on the other side, the Democrats wanted to raise another tax, but it wasn't just any tax. This wasn't just a tax on rich people or rich corporations. This was going to be a tax on every single Californian that drives on the road. Right. They wanted to do a couple different things. They wanted to raise their vehicle registration fees. So I don't know about you, but I already pay quite a bit for vehicle registration, right? Yes, sir. That's yes. right. Yeah. They wanted to raise that even higher. And then past that, they wanted to do something brand new, which we thought was
a really bad idea. They want to charge Californians for every mile that they drive on the road. Oh, wow. So if you drive a lot, you pay a lot of taxes. If you have to commute to work, you have to pay even more taxes. And in my mind, when you're charging people a tax rate like that, what you're actually doing is you're disincentivizing people to go places and to do things. Right. Well, we all know that every time we get out of our house, right, we're going to buy food, we're going to buy groceries, we're going to go shopping or go to work or visit friends or whatever we're going to do. Right. But they all have economic purpose, which means that once we start driving, what we generally start doing is making money for the whole economy because we're engaged in producing things or purchasing things. Well, I hope that one is never passed. We hope not to. We were able to kill it this year, but yeah. Oh wow! Well, thank you so much for the information, though. This is people need to know about this one. So thank you so much. Vâng, thưa quý khán giả, trở lại cùng với chương trình thì ông ta tiếp tục trình bày về cái vấn đề sử dụng những cái nguồn tiền để giải quyết cái vấn nạn kẹt xe tại tiểu bang California. Theo ông cho biết thì đối với một số những cái dân biểu thuộc đảng Dân Chủ thì họ đã đưa ra những cái đề nghị là phải tăng thuế, và cái vấn đề tăng thuế thì cái điều đó không ai muốn cả, và ông ta nhắc lại là một trong những cái vấn đề mà phía đảng Dân Chủ, những cái nhà làm luật ở bên đảng Dân Chủ họ đưa ra những cái đề nghị là sẽ tăng thuế cho những người nghĩa là chủ sở hữu một chiếc xe, về cái thuế mà đánh trên lúc mà chúng ta ghi danh đăng ký cái chiếc xe của chúng ta, registration, thì họ muốn tăng cái tiền đó lên. Và hiện nay thì như quý khán giả cũng biết là ai ở California cũng đều sở hữu một chiếc xe, và chúng ta hàng năm phải trả một cái tiền thuế ghi danh chiếc xe của chúng ta chạy trên đường phố. Và hiện nay thì theo ông nói thì cái dự luật của bên đảng Dân Chủ đưa ra là tăng cái thuế này lên. Và một trong những cái điều khác nữa mà ông ta cho biết, và điều này rất quan trọng theo thiện ý của Tổng thống, thì ông ta nói rằng đảng Dân Chủ muốn đánh thêm một cái loại thuế mới là tùy theo vào cái số dặm đường mà quý vị chạy xe. Nếu mà quý vị mà chạy xe nhiều ở ngoài đường thì quý vị phải đóng thuế nhiều hơn, và cái điều này thì ông ta cho biết rằng là đã chặn được cái dự luật này xảy ra. Tuy nhiên đó là một cái điều hết sức là vô lý, là từ vì ông ta nói là như bất cứ một người dân nào ở California thì cái vấn đề mà di chuyển ra khỏi nhà là vấn đề mà cái cuộc sống hàng ngày. Chúng ta phải đưa con đến trường, chúng ta phải đi làm, và chúng ta nhiều khi đi chợ búa, thì nếu mà quý vị mà di chuyển nhiều chừng nào thì cái số dặm đường, cái dặm mile mà quý vị di chuyển bằng xe thì sẽ bị đánh thuế trên cái số dặm đường đó. Cho nên là cái điều này là một cái dự luật mà ông ta nói rằng là ông ta đã chặn được. Tuy nhiên là chúng ta không biết là nó sẽ trở lại hay không trong những năm sắp tới. Và sau đây mời quý vị tiếp tục theo dõi chương trình và coming back to you, sir. I'm glad to hear that you already killed that. But beside that one, what else do you know? So we were able to stop the tax for all Californians on vehicle registration and what they call the driving tax. So for the moment, those are dead. Yes. And that was probably one of the biggest achievements of the year. Right. But there was another one. As if it wasn't enough to have the highest tax in the country, right, the most state tax revenue ever collected from normal Californians like me and you and all of our listeners out there that live in California. Right. They also wanted to increase our taxes on health insurance. So, as you know, our health insurance rates every year, I know mine do, they go up every single year. And they don't just go up usually by a little bit. A lot of times we see large increases of 10% or 15% increases every single year. So the cost of healthcare is going up. What many people in Sacramento wanted to do was raise a tax for every Californian that's paying health insurance. Wow, thank you so much, sir. Vâng, thưa quý khán giả, trở lại cùng với chương trình thì ông ta cho biết rằng là rất là may mắn là đã hủy bỏ được cái dự luật mà ông ta cho biết là đảng Dân Chủ đưa ra, đó là tăng thêm tiền thuế ghi danh xe của chúng ta chạy trên đường phố. Và một trong những cái vấn đề khác mà ông ta còn cho biết đó là ông ta hiện nay đang tranh đấu để chấm dứt cái vấn đề mà tăng thuế trên bảo hiểm sức khỏe. Như quý khán giả cũng biết, và ông ta đã trình bày rằng là ai trong chúng ta cũng phải có cái bảo hiểm sức khỏe, và
bảo hiểm sức khỏe thì ở tại California thì mỗi một năm như vậy nó tăng từ 10 cho đến 15% trên cái bảo phí về y tế của chúng ta. Tuy nhiên là hiện nay là một trong những cái dự luật được đưa ra ở tại Quốc hội tiểu bang California là sẽ tăng thêm cái tiền thuế trên cái bảo phí y tế của chúng ta, và cái điều này là một cái điều mà sẽ phải đưa ra một cái gánh nặng nữa cho tất cả những người mà phải đóng thuế trên California, và chúng ta sẽ tìm hiểu thêm về cái vấn đề này như thế nào trong phần tiếp theo của chương trình của chúng tôi. Xin mời quý vị đón theo dõi. We don't have enough time again one more time, so we have to go to commercial break right now. Okay, we'll come back. Thank you, sir. Và ngay sau đây là phần bảo trợ thương mại.